trường Salon, nước lũ vào hết trường. Cái này sai biết chưa nhỉ? Con mới xuống chưa lên nhỉ? Đang bữa mà xuống một căng. Đang bữa mà xuống một căng. Em lớn. Đi hết một nửa rồi.
của voi nhà mình rồi. Dượng thì chắc là bay hết rồi. Ôi trời ơi, đang nay nhìn đói rồi. Trời ơi, dượng nhà mình bay hết rồi. Bỏ hết dượng rồi. Trời ơi. Dượn đi hết luôn rồi mọi người ơi. This. Trên đầu là thiệt hại nặng nề nhất, bay hết hẳn. Tiếc thật đấy. Còn một chiếc kia luôn. Trời ơi. Bây giờ là mình chuẩn bị đi xe ao cá.